Chắc hẳn nhiều bạn đã xem qua màn trình diễn vô cùng đặc sắc này của anh ấy. Trong màn trình diễn này, Mario đã bắt đầu bằng một mánh khóe nhỏ. Trong lúc biểu diễn, Mario lấy ra một lọ muối nhỏ. Sau đó, khi anh đưa cây đũa phép lại gần lọ muối, chiếc nắp đã tự động bật ra. Ảo thuật gia đổ một ít muối vào tay, lấy một nhúm nhỏ, rồi vứt phần muối còn lại đi như thể tiếc nuối lắm. Chuyện lạ đã xảy ra, rõ ràng trong tay chỉ có một nhúm muối nhỏ, nhưng kết quả là rất nhiều muối đã rơi xuống ào ạt. Muối không ngừng rơi ra từ tay anh. Anh cố gắng rũ sạch muối trên tay, nhưng muối vẫn cứ rơi ào ạt không ngừng, không thể nào dừng lại được. Anh ấy rắc muối ra sau lưng, và kết quả là một đống muối lớn lại rơi xuống phía sau. Nhưng muối trong tay anh dường như vô tận, ngay cả khi anh dùng đũa phép để gạt đi, muối vẫn không ngừng rơi. Muối trong tay anh dường như không bao giờ hết, dù anh cố gắng thế nào để loại bỏ nó, hay dùng đũa phép để gạt, thậm chí anh còn chùi tay vào quần ghi nhưng muối vẫn cứ rơi. Cuối cùng, anh xòe tay ra cho mọi người xem, tay anh trống không, nhưng muối lại bắt đầu rơi xuống, anh ấy bắt đầu hoảng hốt. Anh cố dùng ngón tay chặn dưới lòng bàn tay để ngăn muối rơi xuống, nhưng kết quả là muối lại bắt đầu chảy ra từ khuỷu tay phải của anh. Khi anh định dùng đầu gối để chặn khuỷu tay ngăn muối rơi ra, trời ơi, muối lại rơi ra từ trong giày của anh. Muối cứ rơi thế này thật hết cách. Cuối cùng, hết cách, anh đút tay vào túi, nghĩ rằng lần này chắc sẽ ngăn được muối. Nhưng lần này thì hay rồi, muối bắt đầu rơi ra từ khóa quần jean của anh. Khi anh rút tay ra khỏi túi, muối vẫn tiếp tục rơi. Anh liền đọc vài câu thần chú, và dòng muối đang chảy ào ạt cuối cùng cũng dừng lại. Mọi người đều kinh ngạc khi chứng kiến màn ảo thuật thần kỳ như vậy. Nhưng bây giờ, chúng ta sẽ tiết lộ bí mật, cho bạn biết ảo thuật gia đã lấy đâu ra nhiều muối như vậy và tại sao nó dường như không bao giờ hết. Nhưng trước khi tiết lộ, nếu bạn thích màn trình diễn này của Mario Lopez, hãy nhớ bấm thích video này nhé. Được rồi, bây giờ chúng ta hãy cùng khám phá bí mật đằng sau màn ảo thuật muối siêu đỉnh này. Mario Lopez cầm một lọ muối nhỏ, khi anh đưa đũa phép lại gần, nắp lọ tự bung ra. Thực ra, đó là một cái chai nhựa và chiếc nắp vặn chỉ được đặt hở lên trên. Nếu chúng ta nhìn kỹ, ngay khoảnh khắc nắp chai mở ra, ngón tay của nhà ảo thuật đã khẽ đẩy vào trong. Anh ấy chỉ cần xoay nhẹ thân chai một chút, nắp chai liền rơi xuống, khiến mọi người lầm tưởng rằng cây đũa phép đã mở nó ra. Những điều mà khán giả cho là không thể hoặc vô cùng kỳ diệu, thường là kết quả của việc ảo thuật gia đã dành vô số giờ để luyện tập và chuẩn bị. Sau đó, ảo thuật gia đổ muối từ chai vào tay mình, rồi vứt phần muối thừa đi. Tuy nhiên, ngay sau đó, muối bắt đầu rơi ra từ bàn tay trông có vẻ trống rỗng của anh. Ngay trước đó, nếu bạn nhìn đủ kỹ, bạn sẽ thấy ảo thuật gia đang đeo một vật gì đó trên ngón tay cái. Thực ra, đó là một ngón tay cái giả, một đạo cụ nhỏ thường được sử dụng trong các màn trình diễn như thế này. Anh đã đổ đầy muối vào đó từ trước, rồi nhân lúc mọi người không chú ý, đã khéo léo đổ muối từ ngón tay giả này vào tay trái. Bạn thấy không, bây giờ tay phải của anh ấy không còn ngón tay giả đó nữa. Bây giờ ảo thuật gia đổ muối từ ngón tay giả chứa đầy muối trong tay trái ra, sau đó lại một lần nữa rất khéo léo đeo ngón tay giả rỗng đó trở lại tay phải của mình. Cứ như vậy, tay trái của ảo thuật gia giờ đã có muối, và bạn cũng biết nó đến từ đâu rồi đấy. Sau đó, ảo thuật gia đưa tay ra túi sau để lấy cây đũa phép. Cùng lúc đó, anh cũng đã tháo ngón tay giả đang đeo trên ngón cái tay phải ra. Bạn thấy không, trên ngón tay anh ấy đã không còn ngón tay giả nữa. Rồi sau đó, ảo thuật gia ném muối trong tay trái ra sau lưng. Rất nhiều muối đã rơi xuống phía sau, nhưng chúng ta biết rằng trước đó anh ấy đã dùng ngón tay giả nhỏ đó để đổ muối vào tay, và nó không thể chứa nhiều muối đến vậy. Thực ra, khi ảo thuật gia ném muối ra sau, hay giả vờ ném, anh ấy hoàn toàn không mở nắm tay ra. Ngược lại, anh ấy lợi dụng một túi muối nhỏ giấu sau lưng, lén lút điều khiển để muối rơi xuống. Trông như thể muối rơi ra từ chính tay anh ấy vậy. Thủ thuật đánh lạc hướng này cho phép anh tạo ra ảo giác rằng một lượng lớn muối đang rơi xuống. Trong khi thực tế, toàn bộ số muối đó đều đến từ chiếc túi nhỏ được giấu đi. Tiếp theo, ảo thuật gia giả vờ như đang dùng đũa phép để gạt sạch tay, nhưng muối vẫn không ngừng rơi. Thực ra, lượng muối rơi xuống lúc này được giấu bên trong cây đũa phép.
Cây đũa này được thiết kế để có thể chứa muối bên trong và có một lỗ nhỏ ở đầu. Lúc này tạo thuật gia đang dùng ngón tay bịt cái lỗ đó lại. Nhưng khi anh cầm cây đũa lên để gạt tay, anh đã rất khéo léo xoay cây đũa. Động tác này đã xoay cái lỗ nhỏ ra phía trước và muối giấu bên trong cây đũa bắt đầu rơi xuống. Điều này tạo ra ảo giác rằng muối rơi ra từ tay của anh, khiến tất cả mọi người đều kinh ngạc trước màn ảo thuật này. Sau đó, tạo thuật gia lại giả vờ chùi tay vào quần jean, nhưng muối vẫn không ngừng rơi. Thực tế là, bên trong chiếc áo khoác anh đang mặc có dấu muối. Và nếu bạn quan sát kỹ, bạn sẽ thấy ảo thuật gia đã khéo léo nhấn và lắc một khu vực nhất định trên áo khoác của mình để muối được giấu rơi xuống, tạo ra ảo giác muối rơi từ tay anh. Khi tất cả muối dường như đã hết, khi anh giơ tay lên lần nữa, lại có thêm muối rơi ra từ tay anh. Thực ra, nếu bạn chú ý, ngay lúc anh chùi tay vào quần jean, tay kia của anh đã đặt ra sau, nhân cơ hội lấy từ trong túi ra một ngón tay giả thứ hai đã chứa đầy muối. Như vậy, anh có thể tiếp tục màn trình diễn, đổ muối từ ngón tay giả ra để màn ảo thuật tiếp tục. Cuối cùng, anh cố dùng ngón tay chặn dưới lòng bàn tay để ngăn muối rơi xuống. Nhưng ngay sau đó, muối lại bắt đầu rơi ra từ khuỷu tay của anh. Thực ra, trong tay áo của anh có một cơ chế nhỏ chứa muối và nó được nối với một sợi dây mà anh dùng để điều khiển việc mở. Ngay trước khi muối rơi từ khuỷu tay, nếu bạn nhìn kỹ, bạn sẽ thấy tay anh đang nắm một vật gì đó, đó chính là sợi dây. Đây thực sự là một cơ chế được giấu rất khéo léo. Khi anh kéo sợi dây đó, miệng của ngăn nhỏ chứa muối sẽ mở ra và muối bắt đầu rơi xuống. Nếu bạn quan sát kỹ chuyển động của áo khoác và cách anh xử lý sợi dây, bạn sẽ nhận thấy những hành động này được phối hợp nhịp nhàng. Điều này cho thấy chắc chắn có mánh khóe ở đây. Khi muối sắp rơi hết, tạo thuật gia đã rất khôn khéo đặt khuỷu tay của mình lên đầu gối. Ngay khoảnh khắc đó, muối lại dường như rơi ra từ giày của anh, tạo cảm giác như thể muối đã dịch chuyển một cách kỳ diệu từ nơi này sang nơi khác. Thực ra, ngay trước khi anh nhấc chân lên, tạo thuật gia đã dùng giày này cọ vào giày kia theo một cách rất đặc biệt. Thật ra, ngăn nhỏ giấu trong giày của anh đã được đổ đầy muối từ trước. Và miệng của nó được bịt kín bằng một nút cao su nhỏ. Bằng cách cọ giày vào một bề mặt khác, anh đã khéo léo mở miệng ngăn được giấu kín và muối từ đó rơi ra. Nếu chúng ta phóng to và xem lại ở chế độ quay chậm, chúng ta có thể thấy rõ nút cao su nhỏ dùng để bịt miệng ngăn trong giày. Khi hai chiếc giày cọ vào nhau, nút bịt mở ra và muối bắt đầu rơi xuống sàn. Giờ thì bạn đã biết làm thế nào mà muối lại có thể rơi ra một cách bí ẩn từ giày của anh ấy rồi chứ? Cuối cùng, tạo thuật gia đút tay vào túi, hy vọng có thể ngăn muối rơi xuống. Nhưng bây giờ, muối lại bắt đầu rơi ra từ khóa quần jean của anh. Thực ra, trong túi của anh có dầu muối và anh đã cố tình để muối rơi ra từ đó. Đồng thời, ngay trước khi rút tay ra khỏi túi, anh lại lén lút lấy thêm muối vào tay. Sau khi rút tay ra, anh lại rắc thêm muối ra ngoài. Bạn đã biết số muối này đến từ đâu rồi đấy. Và cứ như vậy, màn trình diễn ảo thuật muối siêu đỉnh của Mario Lopez đã kết thúc. Giờ thì bạn cũng đã biết bí mật đằng sau nó rồi. Chúng tôi đã rất vất vả để làm những video giải mã này cho mọi người, vì vậy hãy nhớ bấm thích video để ủng hộ chúng tôi nhé.